Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi sẽ không bao giờ dám thúc giục giao hàng nữa. Tối hôm qua tôi đã gọi một phần giao đồ ăn. Đã hơn 2 tiếng đồng hồ mà vẫn chưa đến. Tôi đã nhắn tin thúc giục, nhưng lại nhận được lời đe dọa từ người giao hàng. Cần gì phải thúc giục, định rót tôi à? Đừng lo, tôi sắp tới rồi, đừng có sốt ruột. Tôi bị giật mình khi đọc tin nhắn này. Tôi lưỡng lự rất lâu rồi quyết định gọi báo cảnh sát. Biết đâu đó là thật. Nếu để muộn, đến lúc hối hận cũng không kịp. Khi cuộc gọi vừa được kết nối, cánh cửa nhà tôi bỗng vang lên tiếng gõ. Xin chào, đây là đồ ăn của bạn. Tai hại, tôi đã do dự quá lâu. Người giao hàng đã đứng ngoài cửa. Cùng lúc đó, một giọng nữ trong điện thoại vang lên. Xin chào, đây là đồn cảnh sát. Có gì tôi có thể giúp bạn? Tôi cảm thấy rất lúng túng. Biết đâu người đó chỉ là quá kích động, nói bừa mà thôi. Liệu tôi có đang làm chuyện bé xé ra to không? Nhưng lời đe dọa và ác ý trong câu nói ấy, giờ ai cũng khỏe mạnh, ai mà biết lúc nào sẽ chạm sự giận dữ của người khác. Vậy là tôi quyết tâm nói hết mọi chuyện về việc người giao hàng đã đe dọa tôi. Quý cô, xin đừng mở cửa vội. Chúng tôi sẽ cử người đến ngay để kiểm tra tình hình. Có ai ở đó không? Đồ ăn của bạn đây. Người ở ngoài nghe có vẻ rất bồn chồn. Tôi cẩn thận lại gần cửa. Nhìn qua mắt mèo, tôi thấy một người mặc đồng phục giao đồ ăn, đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang, cầm một túi đồ ăn đã được gói cẩn thận. Anh ta trông rất vội vã, nhưng không có vẻ tức giận. Sau một lúc suy nghĩ, tôi từ cửa nói với anh ta, cứ để đồ ở cửa đi, tôi sẽ lấy sau. Người ở ngoài có vẻ nghe thấy lời tôi. Anh ta do dự rồi nói, không ổn đâu. Vậy nếu người khác lấy mất thì sao? Không sao đâu, cứ để ở đó đi. Người ở ngoài im lặng một lúc, rồi nói, vậy tôi để đồ ở cửa nhé, nhớ lấy đồ ăn nhé. Thái độ của anh ta rất tốt, hoàn toàn không giống như lúc trước đã đe dọa tôi. Nhưng tôi vẫn không thể thư giãn. Tôi vẫn nhìn theo bóng dáng anh ta qua mắt mèo cho đến khi anh ta rời khỏi. Lúc đó tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Khi tôi chuẩn bị mở cửa lấy đồ ăn, bỗng nhiên tôi nhận được một tin nhắn, anh ta vẫn chưa đi đâu. Đó là tin nhắn từ hàng xóm ở phòng 702. Cả cơ thể tôi lại căng thẳng. Tin nhắn từ hàng xóm phòng 702 ở cuối hành lang. Lúc này, trái tim tôi lại căng thẳng, như thể vừa mới thả lỏng. Tôi run rẩy trả lời, sao bạn lại biết vậy? Phòng 702 nhanh chóng trả lời lại, thang máy của tòa nhà chúng tôi đã rất cũ rồi. Nó rất ồn ào, mỗi tháng đều phải sửa 2-3 lần. Phòng tôi gần thang máy. Tôi có thể nghe thấy tất cả tiếng thang máy đi lên đi xuống. Thang máy không hề di chuyển. Tôi cảm thấy lời anh ta nói có lý. Nhưng bỗng nhiên tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Sao anh lại biết người giao đồ ăn có vấn đề? Tôi vừa nghe thấy anh ta gọi cửa, nhưng bạn không mở. Tôi còn tưởng bạn không có ở nhà hoặc đã ngủ. Tôi định giúp bạn nhận đồ ăn. Nhưng khi vừa mở cửa một chút, đột nhiên nhìn rõ, trên lưng anh ta có một con reo phay. Tôi lập tức đóng cửa lại. Lời của 702 như một xô nước lạnh, khiến tôi rùng mình. Tôi không thể kìm chế, lùi lại một bước. Nhịp tim tôi bắt đầu đập nhanh hơn. Anh ta không phải đang đùa đâu. Anh ta thực sự muốn làm hại tôi. Và anh ta hiện giờ đang ở ngoài kia. May mà tôi vừa rồi không mở cửa. Suy nghĩ đến đây, tôi không thể không cảm thấy biết ơn 702. Cảm ơn bạn nhé. Nếu không có bạn, tôi có thể đã gặp chuyện rồi. Nhưng tôi đã gọi báo cảnh sát rồi. Chú cảnh sát đội mũ chắc sẽ đến sớm thôi. Chẳng bao lâu sau, chú cảnh sát đội mũ đã đến. Họ đứng ở cửa và hỏi tôi vài câu. Cô gái ở phòng 702 thấy vậy thì bước lại gần. Sau khi chúng tôi giải thích tình huống, một trong các cảnh sát nói, tin nhắn anh ta gửi trong hậu trường có thể coi là bằng chứng đe dọa bạn. Chúng tôi sẽ tiếp tục liên hệ với nền tảng giao đồ ăn để tìm hiểu thêm. Trong thời gian này, các bạn phải chú ý an toàn, đừng mở cửa cho người lạ. Chúng tôi sẽ mang đồ ăn để kiểm tra. Nói xong, họ còn kiểm tra một lần nữa ở cầu thang thoát hiểm, không thấy bóng dáng nghi ngờ nào, rồi rời đi. Cô gái ở phòng 702 cũng về nhà. Ngay khi tôi vừa đóng cửa, bỗng nghe thấy tiếng la hét và tiếng đập cửa. Ngay sau đó là tiếng ầm ầm vang lên, rồi đột nhiên im bặt. Một linh cảm xấu dâng lên trong lòng tôi. Chết rồi, có thể 702 đã gặp kẻ giết người, có thể đã lợi dụng lúc 702 mở cửa nói chuyện và không chú ý, lèn vào nhà đợi sẵn. 702 mở cửa ra nói chuyện mà không chú ý, kẻ đó đã lèn vào nhà đợi sẵn. Sau đó, khi cô ấy về nhà thì mới ra tay. Lý giải như vậy mới hợp lý. Cả người tôi đột nhiên lạnh toát, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Tôi vội rút điện thoại ra, hối hận vì lúc nãy không lưu lại số điện thoại của cảnh sát.
chỉ biết cố gắng gọi lại 110 lần nữa. Lúc này thì một tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu bật lên, làm tôi chú ý. Là chủ sở hữu của căn hộ 802. Có chuyện gì vậy? Tôi nghe thấy một tiếng ầm lớn ở dưới lầu. Có phải vừa có cảnh sát đến không? Tôi nhanh chóng chia sẻ những gì vừa xảy ra vào nhóm. Còn gửi cả ảnh chụp màn hình tin nhắn của người giao đồ ăn. Kết quả là nhiều người vốn im lặng đã phản hồi. Kinh khủng vậy sao? Mấy hôm trước tôi còn nghe nói ở khu chung cư bên cạnh có người gọi đồ ăn, không muốn cho đánh giá tốt, bị người giao đồ ăn đâm. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra vậy? Âm thanh vừa rồi là gì vậy? Cậu cũng ở tầng 7 sao? Vậy lúc nãy xảy ra chuyện gì mà cậu không thấy? Tôi đang ngủ say mà. Tối qua tôi làm thêm đến khuya. Tôi cũng chỉ mới tỉnh dậy khi nghe thấy tiếng ồn vừa rồi. 702, cậu không sao chứ? Lúc này tôi cũng mong chờ câu trả lời của 702. Và ngay lúc sau, cậu ấy thực sự trả lời không sao. Lúc vào nhà tôi không để ý, bị ngã một cái, làm mọi người lo lắng rồi. Xin lỗi nhé. Cậu gửi video chứng minh đi. Không thì mọi người không yên tâm đâu. Chờ khoảng 2-3 phút. 702 gửi một video. Trong video, cậu ấy đang ngồi trên ghế sofa trong phòng khách. Chào mọi người. Nhiều chủ nhà thở phào nhẹ nhõm. Chỉ có tôi là nhận ra vấn đề. 702 thật sự có chuyện rồi. 704 đột nhiên gửi tin nhắn riêng cho tôi. Tôi thấy có gì đó không đúng. Tiếng động nghe không giống như bị ngã. Tiếng quá lớn. Tôi vội vàng trả lời. Video mà 702 gửi có vấn đề. Cậu ấy không có biểu cảm gì, trông giống như là ai thay mặt. Tôi vẫn báo cảnh sát lần nữa nhé. Cậu báo cảnh sát, tôi đi xem thử. Tôi giật mình. Đừng mà, quá nguy hiểm. Cậu định đi tìm chết à? Nếu 702 chưa chết, chờ cảnh sát có thể sẽ muộn mất. Có khi tôi có thể cứu được cậu ấy. Cậu là con gái, đừng ra ngoài, tôi là con trai. Tôi đi. Tôi không ngờ trong xã hội lạnh lùng, thơ này vẫn có những người thật lòng lo lắng cho người khác. Tôi vừa liên lạc với cảnh sát, vừa quan sát qua mắt mèo. Tôi thấy một cậu thanh niên mặc áo phông đen ra khỏi căn 704. Cậu ta cầm một cái xẻng sắt, đi đến cửa căn 702 và gõ cửa. Lúc này, điện thoại lại vang lên. Giọng nữ quen thuộc, xin chào, đây là đồn cảnh sát. Xin hỏi, cô cần giúp đỡ gì? Chưa kịp mở miệng, tôi thấy cửa căn 702 bất ngờ mở ra. Một cô gái mặc áo ngủ đỏ đi ra. Cô ấy ngáp, mắt nhắm tịt vì buồn ngủ. Cậu thanh niên từ 704 hình như cũng hơi bất ngờ. Cả hai đứng ở cửa nói vài câu. Thỉnh thoảng họ lại nhìn về hướng phòng tôi. Chuyện gì vậy? 702 lại không sao sao? Liệu có phải chúng tôi đã hiểu lầm mọi chuyện? Cô có ở đó không? Cô gái trong điện thoại hỏi, giọng đầy nghi hoặc. Tôi vội vàng giải thích là mình đã nhầm, rồi cúp máy. Khi tôi lại ngẩng lên nhìn qua mắt mèo, tôi gần như ngã ngửa vì sợ. Ngoài mắt mèo có một con mắt, đang nhìn xuyên qua lỗ mắt mèo vào trong. Dù tôi biết người ngoài không thể nhìn thấy tôi, nhưng tôi vẫn run bắn người. Lúc này, người bên ngoài bắt đầu nói, 701. Tôi là 704, tôi vừa xem 702, không sao đâu. Chúng ta đã lo lắng quá rồi, thì ra là 704. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Lại nhìn qua mắt mèo một lần nữa, tôi thấy cậu thanh niên mặc áo phông đen từ 704 đang đứng lười biếng ở cửa. Tôi vừa chuẩn bị mở cửa để trò chuyện với cậu ấy, thì chuông gọi thoại vang lên, nhưng chỉ một lần rồi tắt. Tôi cầm điện thoại lên nhìn. Đó là tin nhắn từ 702. Đừng mở cửa. Người đó không phải là 704. Tôi sững sờ. Ý gì vậy? Người ngoài cửa lại không phải là 704 sao? Tôi vốn không thích giao tiếp với người khác, nên gần như chẳng có mối quan hệ gì với hàng xóm. Ngoài 702, tôi chẳng gặp ai khác. 702 tiếp tục nói, tôi đã mượn đồ từ 704. Cậu ta là một ông chú mập, râu da lởm chởm. Chẳng phải cậu thanh niên này? Tôi ngơ ngác trả lời. Chắc là người thân hoặc bạn bè của ông chủ đó thôi. Không phải đâu. Tôi sống ở đây 3 năm rồi, chưa từng gặp người này. Vừa rồi, ông ta còn đến hỏi tôi về mối quan hệ giữa tôi và cậu. Tôi nghĩ mục đích của hắn ta chính là bạn. Hắn muốn khiến bạn lơi lỏng cảnh giác, tự động mở cửa cho hắn. Hắn gửi đi vài dấu chấm than liên tiếp, trông rất vội vã. Lúc này, cửa lại bị gõ. 701, bạn không sao chứ? Sao không thấy tiếng gì? Tôi gần như phản xạ tự nhiên mà đáp lại. Tôi không sao đâu.
Có việc ở công ty gọi tôi, bảo tôi mở cuộc họp video. Chút nữa tôi sẽ nói chuyện với bạn nhé. Bạn cứ bận đi. Tôi nhìn qua mắt mèo, cho đến khi tôi thấy bóng lưng của 704. Khi hắn quay lại nhà của mình, tôi vội vàng gửi tin nhắn cho 702. Hắn về rồi. Hắn không làm gì tôi. Chắc là chúng ta nghĩ nhiều quá. Tôi vừa gửi tin nhắn xong. Khi quay lại nhìn, tôi thấy trên bàn bỗng nhiên xuất hiện một chiếc túi đựng đồ ăn. Tôi ngây người. Đây là đồ ăn tôi đã gọi, nhưng chẳng phải cảnh sát đã đem đi kiểm tra rồi sao? Túi này từ đâu ra vậy? Ai đã mang nó vào và đặt lên bàn? Hắn vào đây lúc nào? Giờ hắn đang ở đâu? Liệu hắn có trốn trong nhà tôi và chưa đi? Tôi không thể mở cửa chạy ra ngoài, bởi vì bên ngoài cũng không an toàn. Tôi cẩn thận tiến lại gần chiếc túi, muốn xem bên trong có gì. Mở túi đồ ăn ra, tôi gần như ngã quỵ tại chỗ vì sợ hãi. Trong túi là một cái đầu người, còn đẫm máu. Mùi máu tanh xộc thẳng vào mặt tôi. Tôi đột nhiên nhớ đến lời nói của 702. Gã đàn ông lúc nãy hoàn toàn không phải là người ở 704. Hoặc nói đúng hơn, người giao đồ ăn cho tôi lúc nãy là người từ 704. Và hắn đã giả mạo danh tính của mình. Đầu óc tôi hỗn loạn. Tôi chỉ có thể cố gắng sắp xếp lại những manh mối. Nhưng như 702 đã nói, 704 là một ông chú lôi thôi, không chăm chút hình thức. Cái đầu trong túi lại là của một người trẻ tuổi. Vậy thì đó không phải là người ở 704. Vậy thì là ai? Ai lại mang một cái đầu người đến làm đồ ăn giao cho tôi? Tôi nghĩ lại về lời đe dọa của nhân viên giao hàng. Chẳng lẽ mối đe dọa đó đã được thực hiện từ lâu? Và tôi không phải là người đầu tiên bị hắn đe dọa. Không hiểu sao đơn đồ ăn của tôi lại bị trễ 2 tiếng đồng hồ. Trong lúc này hắn đang làm gì? Đánh người à? Hắn làm vậy để trả thù hay vì thích thú? Tại sao hắn lại làm vậy? Để trả thù hay chỉ vì sự kích thích? Suy nghĩ đến đây, tôi mở ứng dụng chat của nền tảng giao hàng. Mới phát hiện ra rằng trong nhóm chat giữa tôi, nhân viên giao hàng và nhà cung cấp đã gửi một loạt tin nhắn. Xin lỗi, nhân viên giao hàng của bạn bị bệnh tâm thần. Hắn đã phát bệnh tại cửa hàng. Hắn đã bị cảnh sát đưa đi. Xin lỗi, đã làm mất thời gian của bạn. Nếu không, tôi sẽ làm lại món ăn cho bạn. Tôi sẽ tặng bạn một phần đặc sản của cửa hàng. Nếu không thì bạn cũng có thể yêu cầu hoàn tiền. Chị ơi, số điện thoại của chị có phải đã bật chế độ bảo mật không? Chúng tôi không thể gọi được. Nếu chị không trả lời, chúng tôi sẽ mặc định gửi lại đơn hàng cho chị. Tôi hoàn toàn bàng hoàng. Người giao hàng thật sự đã bị cảnh sát đưa đi từ lâu. Vậy người đàn ông giao đồ ăn cho tôi là ai? Vào lúc này, điện thoại của tôi bỗng nhiên liên tục phát ra âm báo tin nhắn. Mở ra xem, là một nhóm mới mà vài chủ nhà đã lập. Nhưng trong nhóm không có 702. Chủ nhà 802 nói, tôi càng nghĩ càng thấy lạ. Âm thanh lúc nãy lớn như vậy, làm sao có thể là người ngã được? Các bạn không thấy lạ sao? 704 nói, nhưng tôi vừa đi xem rồi. Người vẫn khỏe mạnh mà, không tin các bạn có thể hỏi 701. Tôi thấy 702 có vấn đề thật. Có vấn đề gì? Tôi đã từng gặp 702. Tôi nhớ là trên mặt anh ta có một nốt ruồi nhỏ màu đỏ ở bên trái, giống như hình con bướm. Vì vậy tôi nhớ rất rõ. Nhưng trong video lúc nãy, anh ta lại không có nốt ruồi đó. 705, bạn vừa đi gặp anh ta rồi. Bạn có thấy nốt ruồi không? Người tôi vừa gặp không có nốt ruồi. Cả nhóm im lặng một lúc. Chẳng lẽ 702 thật ra có một cặp sinh đôi? Một người có nốt ruồi, một người không có nốt ruồi. Lúc này, tôi cảm thấy đầu óc mình không thể suy nghĩ nổi nữa. Chào bạn, món ăn của bạn đây. Tiếng gọi ngoài cửa suýt nữa khiến tôi giật mình. Tiếp theo là một loạt tiếng gõ cửa vội vã. Lúc này tôi mới nhớ ra, cửa hàng vừa nói trong chat rằng không nhận được phản hồi của tôi, nên họ tự quyết định giao lại món ăn cho tôi. Tôi cảm thấy mình sẽ không bao giờ gọi đồ ăn nữa. Để ngoài đó đi, tôi sẽ lấy sau. Ngoài cửa đột nhiên không còn tiếng động. Tôi cảm thấy rất bối rối. Lén lút đến gần cửa, nhìn qua khe cửa, chỉ nghe thấy một tiếng bùm. Người bên ngoài đột nhiên điên cuồng đập cửa. Tôi vội lùi lại mấy bước. Run rẩy, tôi gọi lại cho cảnh sát. Người ngoài cửa dường như nghe thấy tôi báo cảnh sát. Im lặng. Tôi nghe thấy tiếng cười lạnh lẽo của anh ta. Anh ta ở ngoài cửa thêm chưa đầy 1 phút. Sau đó có vẻ như đã rời đi. Cả người tôi run rẩy như một chiếc dây, cho đến khi tiếng động ngoài cửa hoàn toàn lắng xuống.
Sau khi ổn định lại cảm xúc, tôi lấy điện thoại ra, thấy trong nhóm lại nổ tung. 801 gửi một chuỗi dấu hỏi. 701, bạn không sao chứ? Tôi nghe thấy tiếng đập cửa dưới lầu. Có chuyện gì vậy? Tôi run rẩy trả lời trong nhóm rằng tôi không sao. Tôi đã báo cảnh sát rồi, cảnh sát sẽ đến ngay. Vào lúc này, 704 gửi cho tôi một tin nhắn riêng, có vấn đề. Vừa rồi có ai đó đã đập cửa nhà bạn, tôi định ra giúp bạn. Vừa mở một chút cửa ra, tôi thấy cô gái 702 chạy ra ngoài. Sau đó tôi cứ đứng sau cửa quan sát. Hắn ta vẫn chưa quay lại, tôi rất bối rối, tại sao vậy? Trong tình huống nguy hiểm như vậy, hắn ta lại chạy ra ngoài làm gì? Có khi nào đã xảy ra chuyện gì không? Tôi không biết 702 có sao không, nhưng tôi cảm thấy 801 có thể gặp chuyện rồi. Bạn xem thử nhóm chat trước đó đi. Tôi nhìn qua nhóm chat lớn, mới nhận ra là 801 nói chuyện có dấu câu. Mà trong nhóm mới này, hắn ta lại nói chuyện không có dấu câu. Điều này có nghĩa là 801 đã bị người khác giả mạo. 704 tiếp tục gửi tin nhắn, bạn nhận ra chưa? Đó không phải là cùng một người. Còn nữa, vừa rồi có người đập cửa nhà chúng tôi có 5 hộ trên một tầng. Sao anh ta biết cửa của bạn mà đập? Hắn ta sống ở tầng trên mà. Hắn ta định vào 801 liệu có phải hắn ta định trèo từ ban công vào nhà bạn không? Không đâu, ban công của tôi đã được che kín rồi. Hắn ta không vào được. Bạn kiểm tra lại đi. Cửa sổ và cửa ra vào chắc chắn chưa? Cẩn thận một chút, tôi thấy những gì anh ấy nói rất hợp lý. Vì vậy tôi lấy hết can đảm đi ra ban công. Nhưng đột nhiên tôi nghe thấy một âm thanh nhỏ giọt sau lưng. Quay đầu lại, tôi suýt nữa nghẹt thở. Trên tầng trên có một chất lỏng đỏ, nhỏ giọt xuống theo tường. Tôi hoảng hốt đến mức không thể nói được. Tiếng nói bị nỗi sợ hãi khóa chặt trong cổ họng. Tôi kể cho 704 về những gì tôi thấy. Anh ấy im lặng một lúc rồi nói, hay là tôi ra với bạn nhé. Thật lòng mà nói, tôi rất muốn có ai đó đến ở cùng. Nhưng tôi cũng không dám mở cửa dễ dàng. Biết đâu 704 lại là kẻ xấu thì sao? Tôi không trả lời anh ấy. Tôi chỉ cầu nguyện cảnh sát sẽ đến nhanh chóng. Và ngay lúc này, điện thoại tôi đột nhiên reo. Là cuộc gọi từ số 110. Anh Lô, người báo án lúc nãy là bạn à? Đúng, là tôi đây. Cảnh sát à? Các bạn khi nào đến? Anh ấy không trả lời trực tiếp câu hỏi của tôi, mà lại nghiêm túc hỏi lại. Món ăn bạn vừa gọi, có phải là từ quán ăn lâu nay trên đường anh không? Tôi vội vàng đáp, đúng rồi, chính là quán đó. Chúng tôi vừa nhận được một cuộc gọi báo án, phát hiện ra một thi thể. Sau khi xác minh, chúng tôi phát hiện chính là người giao đồ ăn cho bạn. Tôi hoảng sợ nhìn vào túi đồ ăn trên bàn. Thì ra cái đầu này là của người giao đồ ăn thật sự. Quả nhiên, vào lúc đó, người giao đồ ăn đã bị thay thế. Người trong điện thoại tiếp tục nói. Vị trí phát hiện thi thể là một tòa nhà đang bỏ hoang, không có dấu hiệu của vụ án bất ngờ, mà có vẻ là một vụ án có kế hoạch. Gần đây bạn có mâu thuẫn với ai không? Có mâu thuẫn với ai? Tôi mỗi ngày chỉ làm việc rồi về nhà. Tôi đi đâu để làm mất lòng người khác? Chẳng lẽ là đồng nghiệp của tôi? Nhưng mà có chuyện gì nghiêm trọng đến mức đó? Cảnh sát thấy tôi im lặng, cũng không tiếp tục truy hỏi nữa. Tôi định nói cho anh ấy về việc có người ở 801, nhưng ngay lúc đó, điện thoại tôi hết pin. Lỗi do tối qua tôi chơi điện thoại quá khuya, quên không sạc. Tôi vội vàng lấy sạc điện thoại, nhưng không có phản hồi gì. Đèn cũng không bật lên. Có phải là cầu reo đã bị ngắt? Ngay lúc này, cửa của tôi bị đập mạnh. Tôi lại gần mắt mèo nhìn, chỉ thấy cô gái 702 trên người đang chảy máu, đang điên cuồng đập cửa nhà tôi. Mở cửa đi, cứu tôi với.